Xin chào quý vị và các bạn đang lắng nghe tại Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau đi tìm những góc khuất trong tâm hồn, những câu chuyện tưởng như xưa cũ nhưng vẫn chảy âm ỉ trong từng hơi thở của đời sống hôm nay. Ở đây, tôi không mang đến cho bạn những bài giảng khô khan hay những triết lý xa vời, mà là những lời tâm sự, những lát cắt thật của cuộc đời. Để khi nghe, bạn sẽ thấy như mình đang ngồi đối diện nhau, uống một chén trà và kể cho nhau nghe những điều đã cất giữ bấy lâu. Hôm nay, tôi muốn cùng bạn chạm vào một chủ đề mà nhiều người né tránh, hoặc chỉ dám nghĩ, chứ ít khi nói ra. Sau hôn nhân, tình yêu nhiều khi chỉ còn là thói quen sinh lý. Nghe có vẻ phũ phàng, nhưng hãy thử thành thật với chính mình. Bạn có nhận ra một ngày nào đó, người từng khiến tim mình đập loạn nhịp, giờ lại nằm cạnh như một phần của thói quen? Ngày xưa, các cụ thường nói ái dục như lửa, ban đầu rực cháy, lâu dần chỉ còn than hồng. Đức Phật cũng từng dạy rằng ái dục là một trong những sợi dây trói buộc mạnh mẽ nhất, khiến con người chìm trong vòng luân hồi khổ lụy. Nhưng trong đời sống hôn nhân, ái dục không xấu, chỉ khi nó thay thế hoàn toàn cảm xúc, khi thể xác trở thành sợi dây duy nhất níu giữ hai con người, thì mối quan hệ bắt đầu mất đi linh hồn. Tôi nhớ một câu chuyện mà một thiền sư Nhật Bản kể. Có một cặp vợ chồng già đến gặp ngài, than rằng họ không còn yêu nhau như trước, chỉ còn ở với nhau vì nghĩa vụ. Thiền sư mỉm cười, rót trà, rồi hỏi: các con uống trà này vì khát hay vì thích hương vị của nó? Họ đáp: vì cả hai. Thiền sư gật đầu. Hôn nhân cũng vậy, nếu chỉ còn uống vì khát thì sớm muộn gì trà cũng thành nhạt. Trong xã hội hiện đại, khi nhịp sống quá nhanh, công việc, con cái và những áp lực tài chính khiến con người kiệt sức, nhiều cặp đôi dần đánh mất sự kết nối tâm hồn. Ban đầu, chúng ta chọn nhau vì một rung động thật sâu, nhưng dần dần, thói quen sinh lý thay thế những buổi trò chuyện dài đêm, những cái nắm tay bất chợt, những ánh mắt lặng nhìn nhau không nói. Và rồi, tình yêu biến thành một công việc phải hoàn thành, thay vì một niềm vui muốn tìm đến. Nhưng bạn biết không, cổ nhân đã để lại nhiều lời nhắc nhở. Khổng Tử từng nói: tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Nghĩa là nếu ta giữ được tâm mình, nuôi dưỡng nó, thì tình cảm sẽ không bị sóng gió đời thường cuốn trôi. Các nhà khoa học hiện đại cũng chứng minh hạnh phúc hôn nhân phụ thuộc nhiều hơn vào sự kết nối tinh thần và những hành vi quan tâm nhỏ bé hàng ngày, hơn là vào tần suất gần gũi thể xác. Chúng ta thường nghĩ rằng hết yêu là điều tự nhiên theo thời gian. Nhưng thật ra yêu là một loại năng lượng, và năng lượng này cần được nuôi dưỡng. Nếu không, nó sẽ tàn lụi, để lại một khoảng trống mà ái dục không thể lấp đầy. Tôi từng gặp một ông cụ gần 80 tuổi, vẫn nắm tay vợ khi đi bộ. Khi tôi hỏi bí quyết, cụ chỉ cười: tụi tôi vẫn hôn nhau mỗi sáng, không phải vì ham muốn, mà vì muốn nhắc mình rằng mình may mắn có nhau. Lời nói ấy như một mũi kim xuyên qua lớp sương mờ của bao định kiến về hôn nhân. Vậy, sau hôn nhân, làm sao để tình yêu không chỉ là thói quen sinh lý? Có lẽ, câu trả lời không nằm ở việc làm mới phòng ngủ, mà ở việc làm mới trái tim. Học cách nhìn lại người bạn đời như thể gặp họ lần đầu. Học cách lắng nghe họ như thể họ là một cuốn sách bạn chưa từng đọc hết. Cuối cùng, xin mượn lời của thiền sư Thích Nhất Hạnh: yêu không phải là chiếm hữu, mà là mang lại tự do cho người mình yêu. Khi chúng ta yêu bằng sự tỉnh thức, ái dục sẽ trở thành hương vị, chứ không phải là cái lõi duy nhất. Và khi đó, hôn nhân sẽ không còn là cái lồng giam giữ hai người, mà là khu vườn cùng nhau chăm sóc, để tình yêu nở hoa theo cách của riêng nó. Cảm ơn bạn đã lắng nghe Góc Nhỏ Cổ Nhân. Nếu bạn thấy mình đâu đó trong câu chuyện này, hãy ở lại, vì những phần sau, chúng ta sẽ đi sâu hơn nữa vào những ngõ ngách của yêu, thương và sống. Có một điều thú vị là khi tôi ngồi trò chuyện với nhiều người bạn đã lập gia đình, dù họ thuộc thế hệ nào, câu chuyện vẫn xoay về một điểm chung. Không hiểu sao, dần dần, chúng tôi chỉ còn gần gũi nhau như một nghĩa vụ. Cái cảm giác ấy không đến trong một đêm, nó len lén, âm thầm như một dòng nước ngầm chảy mãi dưới lòng đất. Đến khi bạn nhận ra,
thì đã thành một con sông cuốn trôi những gì đẹp đẽ nhất. Ngày còn mới yêu, mọi thứ đều có hương vị. Bạn có thể nhớ rõ từng cái chạm tay, từng câu nói vụng về, từng lần mắt chạm mắt mà tim muốn nhảy khỏi lồng ngực. Nhưng sau hôn nhân, vòng quay công việc, cơm áo, con cái khiến những rung động ấy bị bỏ lại ở phía sau. Thay vào đó, cơ thể trở thành công cụ duy trì một phần mối quan hệ. Và đáng buồn là phần ấy đôi khi lại được xem như thước đo của tình yêu. Tôi nhớ lời một thiền sư phương Tây Ajahn Brahm. Ông từng nói, khi bạn chỉ chăm tìm kiếm khoái cảm thể xác mà quên mất khoái lạc của tâm hồn, bạn giống như người chỉ uống nước đường mà nghĩ mình đã ăn no. Tức là có thể cơ thể được thỏa mãn, nhưng tâm hồn thì vẫn trống rỗng. Có một câu chuyện thật của người chị họ tôi. Chị và anh rể yêu nhau 7 năm trước khi cưới. Ngày cưới, ai cũng tin họ sẽ hạnh phúc vì đã trải qua đủ thử thách. Nhưng rồi, sau 5 năm hôn nhân, chị thú nhận, chúng tôi vẫn sống với nhau, vẫn ở bên nhau đều đặn. Nhưng anh ấy không còn hỏi em hôm nay em buồn hay vui, không còn nắm tay em khi đi qua đường. Và chị nói câu mà tôi nhớ mãi. Cơ thể em và anh ấy gần nhau, nhưng trái tim thì xa lắm. Trong giáo lý nhà Phật, ái dục không phải kẻ thù, nhưng nó là con dao hai lưỡi. Đức Phật từng dạy, ái dục là nguyên nhân sinh ra chấp thủ dẫn đến khổ đau. Trong hôn nhân, khi ái dục được nuôi dưỡng cùng với tình cảm, nó là chất keo gắn kết. Nhưng khi ái dục đứng một mình, không còn sự đồng điệu tâm hồn, nó dễ biến thành thói quen trống rỗng, hoặc tệ hơn là sợi dây trói buộc khiến người ta cảm thấy bức bối. Khoa học hiện đại cũng chứng minh một điều thú vị. Dopamine, hormone hạnh phúc, không chỉ tiết ra khi bạn có khoái cảm thể xác, mà còn khi bạn cảm nhận được sự quan tâm, sự mới mẻ và sự kết nối sâu sắc. Nghĩa là một cái ôm bất ngờ, một lời hỏi han đúng lúc, một ánh mắt trân trọng cũng có thể khiến trái tim bạn rộn ràng như lúc mới yêu. Nhưng tại sao chúng ta lại để cảm xúc ấy mất đi? Bởi vì chúng ta quên chăm sóc nó. Một cặp vợ chồng từng nói với tôi, chúng tôi vẫn gặp nhau mỗi tuần, nhưng không còn nói chuyện như những người bạn nữa. Và khi không còn làm bạn, thì những gì diễn ra trên giường chỉ còn là phản xạ. Lời nói ấy khiến tôi liên tưởng đến câu của Lão Tử. Khi mất gốc, mọi thứ sẽ nghiêng ngả. Cổ nhân có câu, dục tốc bất đạt. Trong tình cảm, nếu ta chỉ chăm tìm kiếm sự thỏa mãn nhanh chóng, ta sẽ bỏ lỡ hành trình sâu lắng nuôi dưỡng tâm hồn. Hãy thử tưởng tượng, một người mỗi ngày chỉ ăn bánh ngọt mà không ăn cơm, sớm muộn cũng sẽ suy kiệt. Tình yêu cũng vậy, nếu chỉ dựa vào thể xác, sớm muộn gì cũng trở nên nhạt nhẽo và mệt mỏi. Vậy có cách nào để ái dục không nuốt chửng cảm xúc? Tôi nghĩ, trước hết cần nhớ rằng, gần gũi thể xác là ngọn lửa, còn sự quan tâm và trò chuyện là củi. Nếu chỉ đốt lửa mà không thêm củi, lửa sẽ tàn nhanh. Hãy học cách trở lại làm bạn của nhau, lắng nghe, chia sẻ, chơi đùa, khám phá những điều mới mẻ như thuở ban đầu. Cuối phần này, tôi muốn gửi bạn một câu của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Nếu bạn yêu ai đó, hãy cho họ biết rằng họ được nhìn thấy, được lắng nghe và được thấu hiểu. Khi ấy, thể xác chỉ là một phần của tình yêu, không phải tất cả. Tình yêu sau hôn nhân hoàn toàn có thể bền lâu nếu ta biết để trái tim song hành cùng ái dục, thay vì để nó bị bỏ lại phía sau. Ngày nay, giữa nhịp sống hối hả, có một điều nghịch lý đang diễn ra. Con người càng dễ tiếp cận nhau về mặt thể xác thì lại càng xa nhau về mặt tâm hồn. Trong hôn nhân, điều này càng dễ nhận ra. Chúng ta tưởng rằng việc ở gần sẽ tự nhiên giữ được tình yêu. Nhưng thật ra, khoảng cách không nằm ở mét vuông giữa hai cơ thể, mà nằm ở khoảng trống giữa hai trái tim. Có lần, tôi đọc một nghiên cứu của các nhà khoa học tại Đại học Harvard. Họ phát hiện ra rằng những cặp vợ chồng có thói quen trò chuyện ít nhất 15 phút mỗi ngày. Không phải về công việc, con cái hay việc nhà, mà về cảm xúc thật của họ, thường duy trì được sự hạnh phúc lâu dài hơn gấp đôi so với những cặp chỉ chia sẻ chuyện kỹ thuật sống hàng ngày. Nói cách khác, sự kết nối cảm xúc mới là dinh dưỡng nuôi tình yêu, còn ái dục chỉ là món tráng miệng. Nhưng tại sao khi bước vào hôn nhân,
chúng ta lại dễ bỏ quên món chính để chỉ ăn tráng miệng, bởi vì ái dục dễ hơn. Nó nhanh, trực tiếp và không đòi hỏi phải đào sâu vào những câu hỏi khó trả lời như: anh có thực sự hiểu em không? Chúng ta đang đi về đâu? Hay em cảm thấy cô đơn ngay cả khi ở cạnh anh? Những câu hỏi này nếu không đủ kiên nhẫn và yêu thương sẽ khiến người ta thấy mệt mỏi, nên họ chọn né tránh bằng những phút giây gần gũi thể xác. Đức Phật từng dạy: người trí không tìm niềm vui trong cái chỉ làm say đắm nhất thời, mà tìm hạnh phúc trong cái bền lâu. Câu nói ấy nếu đặt vào hôn nhân, nghĩa là ta phải học cách tìm niềm vui trong việc chăm sóc cảm xúc của nhau, thay vì chỉ tìm khoái lạc nhất thời. Tôi nhớ một câu chuyện của nhà văn Lỗ Tấn. Ông kể về một đôi vợ chồng già, mỗi tối vẫn ngồi bên nhau uống trà. Họ không nói nhiều, nhưng mỗi khi bà cụ nhấp một ngụm trà, ông cụ sẽ nhìn bà và khẽ cười. Người ta hỏi: sao cụ không nói gì? Ông cụ đáp: bởi vì chúng tôi đã nói chuyện cả đời, giờ chỉ cần nhìn là đủ. Đó là thứ ái tình đã vượt qua ái dục để trở thành tri kỷ. Trong đời sống hiện đại, nhiều cặp đôi quên mất rằng để yêu nhau lâu dài phải vừa là người tình vừa là bạn. Người tình giữ cho lửa đừng tắt, người bạn giữ cho lửa đừng cháy quá nhanh mà hóa tro. Nếu chỉ làm người tình, bạn sẽ có những đêm nồng nàn nhưng sáng mai lại cảm thấy trống rỗng. Nếu chỉ làm người bạn, tình cảm sẽ an toàn nhưng dễ nguội lạnh. Vậy làm sao để dung hòa? Trước hết, hãy học cách chạm nhau không chỉ bằng tay mà bằng ánh mắt và sự lắng nghe. Hãy nhớ, một câu hỏi chân thành như "hôm nay em có mệt không?" đôi khi còn có sức mạnh hơn cả những phút giây thể xác. Thứ hai, hãy tạo ra những kỷ niệm mới cùng nhau. Các nhà tâm lý học gọi đây là hiệu ứng mới lạ. Khi bạn cùng nhau trải nghiệm điều chưa từng làm, não sẽ tiết ra dopamine, khiến cả hai cảm thấy gần gũi và hứng thú trở lại, giống như lúc mới yêu. Thiền sư Osho từng nói, tình dục chỉ là một phần rất nhỏ của tình yêu. Nếu bạn dừng lại ở đó, bạn sẽ bỏ lỡ cả bầu trời. Khi tôi đọc câu này, tôi nghĩ ngay đến nhiều cặp vợ chồng mà tôi từng gặp. Những người mãi đi vòng quanh trong căn phòng nhỏ, mà quên rằng ngoài kia còn cả một khu vườn. Tình yêu không chết đi vì thiếu ái dục, mà vì thiếu sự quan tâm. Và khi sự quan tâm được nuôi dưỡng, ái dục sẽ trở lại một cách tự nhiên, như một đóa hoa nở khi đất đủ màu mỡ. Người ta thường nghĩ tình yêu chỉ cần trái tim, nhưng thực ra tình yêu còn cần ngôn ngữ. Không phải ngôn ngữ của tiếng nói thông thường, mà là ngôn ngữ của tình yêu. Thứ ngôn ngữ mà khi bạn hiểu, mọi khoảng cách trong hôn nhân sẽ được rút ngắn một cách kỳ diệu. Tôi nhớ có lần đọc câu chuyện của Gary Chapman, tác giả cuốn 5 ngôn ngữ tình yêu. Ông kể rằng nhiều cặp vợ chồng không phải hết yêu nhau, mà chỉ là họ đang nói hai thứ tiếng tình khác nhau. Người chồng tặng quà để thể hiện tình cảm, nhưng người vợ lại mong được lắng nghe và trò chuyện. Người vợ nấu những bữa cơm ngon mỗi ngày, nhưng người chồng lại khao khát những cái ôm. Và thế là cả hai đều cảm thấy không được yêu, dù tình yêu vẫn còn đó. Trong đạo Phật có một khái niệm gọi là tứ vô lượng tâm: từ, bi, xả. Mỗi tâm này nếu áp dụng vào hôn nhân chính là một ngôn ngữ yêu thương rất sâu sắc. Từ mang lại niềm vui cho người kia, có thể là một lời khen, một ánh mắt ấm áp. Bi giảm bớt khổ đau của người kia bằng cách lắng nghe, chia sẻ gánh nặng. Hỷ vui khi thấy người kia hạnh phúc, không ghen tị, không so đo. Xả buông bỏ sự chấp nhặt, tha thứ cho lỗi lầm nhỏ bé. Nếu để ý, bạn sẽ thấy 4 tâm này chính là 4 thứ ngôn ngữ mà mỗi người cần trong tình yêu. Và khi chúng ta quên nói một trong 4 thứ tiếng này, hôn nhân bắt đầu nguội lạnh. Tôi có một người bạn thân, lấy chồng đã 10 năm. Một ngày cô ấy nói, tụi mình vẫn ở bên nhau, nhưng anh ấy không còn nói lời nào tử tế với em. Chỉ im lặng hoặc ra lệnh. Em không thiếu gì về vật chất, nhưng em cảm thấy như bị bỏ rơi. Câu nói ấy làm tôi nhớ đến lời thiền sư Thích Nhất Hạnh. Khi bạn không nói được ngôn ngữ của tình thương, người kia sẽ chết dần trong mối quan hệ. Ngôn ngữ tình yêu không phải lúc nào cũng là lời nói. Đôi khi, đó là sự hiện diện. Bạn có thể không nói câu anh yêu em, nhưng nếu bạn ngồi xuống, bỏ điện thoại, nhìn vào mắt người kia khi họ kể chuyện,
thì đó đã là một câu "anh yêu em" rõ ràng hơn bất kỳ lời nào. Các nhà khoa học về tâm lý hôn nhân tại Đại học Washington cũng đã nghiên cứu hàng nghìn cặp đôi và phát hiện những cặp duy trì được hôn nhân bền vững thường có tỷ lệ 5,1, nghĩa là cứ một hành động hoặc lời nói tiêu cực, họ có ít nhất 5 hành động hoặc lời nói tích cực bù đắp. Điều đó chứng minh hôn nhân không thể tồn tại nếu ngôn ngữ tiêu cực lấn át ngôn ngữ yêu thương. Cổ nhân có câu, người khéo nói, một lời như rót mật, kẻ vụng lời, một câu như dao cắt. Trong hôn nhân, lời nói không chỉ để trao đổi thông tin mà còn để truyền năng lượng. Một lời động viên có thể giữ ấm cả tuần, một lời chê bai có thể làm lạnh trái tim cả tháng. Vậy làm sao để khơi lại ngôn ngữ tình yêu khi nó đã lạc mất? Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ. Một tin nhắn, anh nhớ em. Giữa giờ làm, một cái ôm thật chặt khi gặp nhau buổi tối. Một lời khen chân thành, dù chỉ về món ăn đơn giản. Những hành động này, khi lặp lại, sẽ như từng giọt nước mưa thấm dần vào mảnh đất khô cằn, để cây tình yêu đâm chồi trở lại. Tôi rất thích một câu của thiền sư Osho. Người yêu giỏi không phải là người làm bạn say mê, mà là người làm bạn bình yên. Khi bạn nói đúng ngôn ngữ tình yêu của người kia, bạn đang gieo vào họ sự bình yên đó. Và một khi bình yên xuất hiện, ái dục sẽ không còn là chiếc cầu duy nhất nối hai người, mà chỉ là một phần của cây cầu mang tên hôn nhân. Có những mối quan hệ tưởng như đã rơi vào ngõ cụt, nhưng rồi chỉ bằng một thay đổi nhỏ, mọi thứ lại bừng sáng như vườn xuân sau cơn mưa. Khi ngồi nghe những câu chuyện này, tôi mới thấy rằng hôn nhân không bao giờ thật sự chết chỉ vì ái dục nguội lạnh. Nó chỉ lâm vào trạng thái ngủ quên và chờ một cái chạm đúng chỗ để tỉnh dậy. Tôi nhớ câu chuyện của vợ chồng anh Minh và chị Hoa. Sau hơn 12 năm cưới, họ gần như sống như hai người bạn cùng nhà. Họ vẫn ăn cùng mâm, ngủ cùng giường, nhưng chẳng mấy khi nói chuyện. Mỗi lần gần gũi cũng chỉ như một phản xạ, không còn cảm xúc. Chị Hoa đã từng nghĩ đến ly hôn vì chị cảm thấy trái tim mình đã cạn. Nhưng rồi một ngày, trong lúc dọn tủ sách, chị tìm thấy một cuốn sổ cũ, cuốn nhật ký hai người viết chung hồi mới yêu. Đọc lại từng dòng chữ đầy ước mơ, chị bỗng rơi nước mắt. Buổi tối hôm đó, chị đưa cuốn sổ cho anh Minh và cả hai cùng ngồi đọc, cùng cười, cùng khóc. Từ hôm ấy, họ bắt đầu thói quen mỗi tuần làm một việc lần đầu tiên cùng nhau, đi ăn một món chưa từng thử, học một điệu nhảy mới, hay đơn giản là cùng nhau tắt điện thoại một buổi tối để chỉ nói chuyện. 6 tháng sau họ bảo với tôi, bây giờ tụi mình lại thấy tim đập nhanh như hồi mới yêu. Trong một buổi pháp thoại, thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, tình yêu cần được nuôi dưỡng như ngọn lửa. Không ai có thể giữ lửa nếu không biết thêm củi. Với vợ chồng anh Minh, chị Hoa, củi chính là sự mới mẻ và những phút giây kết nối thật lòng. Một câu chuyện khác là của cô Lan, một người phụ nữ ngoài 50 tuổi mà tôi quen. Cô kể rằng suốt nhiều năm, cô và chồng sống lạnh nhạt. Ông chỉ lo làm ăn, cô chỉ lo con cái. Họ gần gũi nhau như một thói quen, nhưng không còn trao đổi tình cảm. Rồi một ngày, cô đi khám bệnh và bác sĩ nói cô có dấu hiệu tiền ung thư. Cú sốc ấy khiến cả hai nhìn nhau khác đi. Ông bắt đầu nấu ăn cho cô, chở cô đi dạo mỗi chiều. Còn cô bắt đầu nói lời cảm ơn với ông về từng việc nhỏ. Chúng tôi nhận ra, cô nói, hóa ra chẳng cần chờ đến khi đối phương không còn nữa mới trân trọng. Từ đó, họ sống như thể mỗi ngày là một món quà. Những câu chuyện như vậy cho tôi thấy, đôi khi điều cứu một cuộc hôn nhân không phải là thay đổi hoàn toàn con người bạn đời, mà là thay đổi cách ta nhìn họ. Cổ nhân có câu, tâm sinh cảnh, cảnh tùy tâm chuyển. Nếu ta mang tâm trân trọng, mọi hành động dù nhỏ cũng trở nên có ý nghĩa. Khoa học hiện đại cũng ủng hộ điều này. Nghiên cứu cho thấy, các cặp đôi duy trì được hạnh phúc lâu dài, thường chia sẻ với nhau những khoảnh khắc tích cực hàng ngày, dù chỉ 10 đến 15 phút. Điều đó có thể là cùng nhau pha trà, cùng nghe một bản nhạc, hay cùng ngồi yên trên ghế ngắm hoàng hôn. Những việc tưởng chừng vô nghĩa ấy lại là sợi dây âm thầm giữ trái tim hai người gần nhau. Osho từng nói,
Đừng tìm người hoàn hảo. Hãy học cách nhìn người mình yêu bằng con mắt mới mỗi ngày. Khi ta thay đổi góc nhìn, người bạn đời cũng sẽ thay đổi trong mắt ta. Và chính sự thay đổi ấy khơi lại cả cảm xúc lẫn ái dục, nhưng là ái dục gắn với tình yêu, không còn trống rỗng. Sự im lặng trong hôn nhân là một con dao hai lưỡi. Nó có thể là liều thuốc xoa dịu những lúc nóng giận, nhưng cũng có thể trở thành bức tường vô hình, ngăn cách hai con người từng hứa sẽ cùng nhau đi hết cuộc đời. Tôi từng nghe một câu nói của thiền sư Thích Nhất Hạnh: im lặng không chỉ là vắng tiếng nói, mà còn là sự có mặt trọn vẹn. Đó là dạng im lặng khi hai người ngồi cạnh nhau, không cần nói gì, nhưng vẫn cảm nhận rõ rệt sự yêu thương. Giống như một buổi sáng mùa đông, cả hai cùng nhâm nhi trà nóng, chỉ nghe tiếng gió thổi mà vẫn thấy lòng ấm áp. Nhưng cũng có một loại im lặng khác, lạnh lẽo và cô độc. Đó là khi một người nói, người kia không đáp. Khi một vấn đề tồn tại, cả hai đều tránh đề cập. Khi tiếng nói chung bị thay thế bằng những khoảng trống dài dẳng, đầy khoảng cách. Sự im lặng ấy, nếu kéo dài, có thể giết chết tình yêu nhanh hơn cả những trận cãi vã. Tôi có một người bạn tên Dũng. Anh và vợ đã trải qua giai đoạn mà họ không nói chuyện với nhau suốt 3 tháng. Không phải vì cãi nhau to, mà vì mỗi người một thế giới. Cả hai vẫn ăn cơm cùng bàn, nhưng mắt không nhìn nhau, lời không trao đổi. Dũng bảo, lúc đó, ngay cả khi chạm vào nhau, anh cũng thấy như chạm vào một bức tường. Đến khi họ nhận ra, thứ đáng sợ nhất trong hôn nhân không phải là la mắng, mà là không còn gì để nói. Đức Phật từng dạy, không nói khi cần nói là mất cơ hội, nói khi cần im lặng là gieo phiền não. Trong hôn nhân, điều này càng đúng. Chúng ta cần học cả hai kỹ năng, im lặng để lắng nghe và bình tĩnh, nhưng cũng phải biết mở lời khi trái tim người kia đang khát một sự quan tâm. Cổ nhân có câu, ngôn giả vô tâm, thính giả hữu ý. Lời nói đôi khi vô tình, nhưng người nghe lại để tâm. Điều này cũng áp dụng cho sự im lặng. Bạn im lặng vì mệt, nhưng người kia có thể cảm nhận thành sự lạnh nhạt. Bạn im lặng vì muốn tránh tranh cãi, nhưng người kia lại hiểu rằng bạn không còn quan tâm. Các nhà nghiên cứu về hôn nhân tại Viện Gottman phát hiện ra một điều. Những cặp đôi hạnh phúc không phải là không có mâu thuẫn, mà là họ không để im lặng kéo dài quá 24 giờ sau khi mâu thuẫn xảy ra. Họ biết cách phá tan bức tường bằng một lời xin lỗi, một câu hỏi quan tâm, hoặc thậm chí một hành động nhỏ như pha cho nhau tách trà. Có một câu chuyện tôi từng chứng kiến. Một người chồng sau một trận cãi nhau đã im lặng cả ngày với vợ. Tối hôm đó, anh pha một ly cacao nóng đặt trước mặt cô và nói: anh biết em giận, nhưng uống cái này cho ấm bụng đã. Chỉ một câu nói, một hành động nhỏ đã phá vỡ sự im lặng đang dần trở nên độc hại. Osho từng nói, tình yêu cần không gian để thở, nhưng cũng cần âm thanh để hát. Không gian ở đây là sự im lặng chữa lành, âm thanh là những lời nói yêu thương và thấu hiểu. Hôn nhân sẽ khập khiễng nếu chỉ có một mà thiếu cái còn lại. Vậy làm sao để phân biệt sự im lặng lành mạnh và sự im lặng hủy diệt? Hãy tự hỏi, sau khoảng lặng này, chúng ta có cảm thấy gần nhau hơn hay xa nhau hơn? Nếu là gần, đó là sự im lặng cần thiết. Nếu là xa, đó là hồi chuông cảnh báo. Trong đời sống hôn nhân, thời gian chất lượng không chỉ là việc ở bên nhau về mặt vật lý. Nó là khoảng thời gian mà cả hai thực sự hiện diện, lắng nghe và kết nối. Điều đáng buồn là nhiều cặp vợ chồng vẫn nghĩ họ đang dành thời gian cho nhau. Nhưng thực chất, tâm trí họ lại ở nơi khác. Tôi nhớ một lần ngồi ở quán cà phê, bên cạnh tôi là một cặp đôi đã ngoài 40. Họ ngồi đối diện, mỗi người một chiếc điện thoại, thỉnh thoảng ngẩng lên hỏi vài câu về hóa đơn điện và việc học của con. Họ ngồi chung bàn suốt một tiếng, nhưng tôi không thấy một lần nào họ nhìn vào mắt nhau. Đó là hình ảnh rất phổ biến. Sự gần gũi về không gian, nhưng xa cách về tâm hồn. Các nhà tâm lý học gọi đây là sự hiện diện giả tạo. Chúng ta nghĩ rằng chỉ cần ở chung một phòng là đã dành thời gian cho nhau. Nhưng thời gian chất lượng đòi hỏi nhiều hơn thế. Nó cần sự tập trung trọn vẹn, không bị chia sẻ cho điện thoại, TV hay những lo lắng vụn vặt. Đức Phật từng dạy,
Tặng cho ai đó sự chú tâm trọn vẹn là món quà quý nhất. Trong hôn nhân, món quà ấy còn quý hơn cả kim cương, bởi vì nó khiến người cảm nhận rằng mình được nhìn thấy, được trân trọng và được đặt lên ưu tiên. Một người chị mà tôi quen đã cứu hôn nhân của mình chỉ bằng một nguyên tắc rất đơn giản. Mỗi ngày ít nhất 20 phút, không thiết bị. Cứ 9 giờ tối, chị và chồng sẽ tắt điện thoại, ngồi uống trà và nói chuyện. Không bàn chuyện công việc hay cãi nhau, chỉ kể những điều nhỏ trong ngày. Một câu nói vui, một chuyện thú vị đọc được, hoặc một điều khiến họ biết ơn. Chị bảo, lúc đầu thấy gượng gạo lắm, nhưng dần dần tụi mình lại tìm thấy nhau trong những câu chuyện đó. Cổ nhân có câu, nhất nhật bất kiến như tam thu hề, một ngày không gặp như ba thu dài. Câu nói ấy nhắc ta rằng sự gặp gỡ thật sự không chỉ là chạm mặt, mà là chạm tâm. Khoa học hiện đại cũng chứng minh rằng những cặp đôi thường xuyên có thời gian chất lượng cùng nhau sẽ cảm thấy hài lòng về đời sống hôn nhân hơn 70% so với những cặp không có thói quen này. Lý do là vì thời gian chất lượng tạo ra ký ức chung, và ký ức chung là chất keo bền vững hơn bất kỳ đam mê thể xác nào. Một điều thú vị là khi thời gian chất lượng được duy trì, ái dục trong hôn nhân không chỉ không giảm mà còn tăng lên một cách tự nhiên. Bởi vì sự gần gũi về tâm hồn là tiền đề cho sự hấp dẫn về thể xác. Giống như một dòng sông, nếu nguồn nước ở đầu nguồn trong lành thì hạ lưu mới đầy sức sống. Thiền sư Osho từng nói, hãy yêu như thể hôm nay là lần cuối và dành thời gian cho nhau như thể ngày mai sẽ không đến. Khi áp dụng điều này, bạn sẽ nhận ra rằng mọi khoảnh khắc bên nhau đều trở nên sâu sắc hơn, ý nghĩa hơn, và ái dục lúc ấy không còn đơn thuần là nhu cầu mà là một phần của tình yêu trọn vẹn. Có một điều lạ là khi mới yêu, chúng ta dễ dàng nói cảm ơn cho những điều nhỏ nhất. Anh đưa ta một ly nước cũng nói cảm ơn, chị nhắn tin hỏi han cũng đáp cảm ơn. Nhưng sau hôn nhân, hai chữ ấy lại thưa dần, như thể những điều người kia làm là hiển nhiên. Và chính sự quên ơn vô thức ấy là thứ âm thầm bào mòn tình yêu nhanh hơn cả thời gian. Tôi từng nghe một câu nói của Đức Phật, biết ơn và báo ơn là hai đức hạnh làm cho đời sống con người trở nên cao quý. Trong hôn nhân, biết ơn không chỉ là phép lịch sự mà còn là sợi dây gắn kết, nhắc ta rằng người kia đang góp phần vào hạnh phúc của mình mỗi ngày. Có một câu chuyện thật của cô bạn tôi, tên Mai. Cô bảo, đã có một thời gian dài cô cảm thấy chồng mình khô khan, vô tâm. Sáng đi làm, tối về ăn cơm, chẳng mấy khi khen hay nói lời ngọt ngào. Một hôm, khi nói chuyện với một người chị, Mai được khuyên thử viết một tờ giấy 10 điều em biết ơn anh. Ban đầu cô thấy kỳ cục, nhưng rồi cô làm. Cô viết từ những điều rất nhỏ. Cảm ơn anh đã pha cho em ly cà phê sáng. Cảm ơn anh đã thay bóng đèn khi nó cháy. Cảm ơn anh đã chịu khó nghe em than vãn về công việc. Khi đưa tờ giấy ấy cho chồng, cô không ngờ anh lặng im rất lâu rồi chỉ nói, anh tưởng em chẳng còn thấy anh làm gì tốt cho em. Từ hôm đó, anh bắt đầu chủ động làm nhiều điều hơn, không phải vì nghĩa vụ, mà vì anh biết chúng được trân trọng. Các nhà tâm lý học gọi đây là hiệu ứng phản hồi tích cực. Khi bạn thể hiện sự biết ơn, người kia cảm thấy giá trị của mình được công nhận, và họ sẽ muốn làm nhiều hơn để duy trì cảm giác đó. Cổ nhân cũng có câu, tri ân giả, thiên hạ hiếm. Người biết ơn vốn đã ít, người biết bày tỏ lòng biết ơn lại càng hiếm hơn. Nhưng chính điều hiếm hoi đó mới khiến hôn nhân trở nên đặc biệt. Một điều thú vị là lòng biết ơn còn có tác dụng khơi lại ái dục. Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng khi bạn cảm thấy mình được trân trọng, bạn sẽ tự nhiên muốn gần gũi, muốn trao đi sự yêu thương. Ngược lại, nếu mọi thứ chỉ còn là nghĩa vụ, thể xác sẽ trở nên lạnh lùng. Có một cặp vợ chồng lớn tuổi mà tôi quen. Họ sống với nhau hơn 40 năm, và mỗi tối trước khi ngủ, họ đều nói cảm ơn, dù chỉ là cảm ơn em đã nấu bữa tối hay cảm ơn anh đã rửa chén. Họ bảo thói quen này giống như thắp một ngọn nến nhỏ trong đêm, để cả hai không bao giờ quên rằng họ may mắn khi có nhau. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy, khi bạn biết ơn, bạn sẽ hạnh phúc. Khi bạn hạnh phúc, người bạn yêu cũng sẽ hạnh phúc.
Và khi cả hai cùng hạnh phúc, tình yêu sẽ tự nhiên nảy nở. Ái dục trở thành hương vị, chứ không phải gánh nặng. Một trong những nguyên nhân âm thầm khiến tình yêu sau hôn nhân nguội lạnh, đó là khi một trong hai hoặc cả hai quên mất cách chăm sóc chính mình. Khi còn yêu, ta thường muốn mình đẹp hơn, thú vị hơn, tràn đầy năng lượng để thu hút đối phương. Nhưng khi đã cưới, nhiều người dần buông bỏ, cho rằng có nhau rồi thì cần gì giữ gì nữa. Cổ nhân có câu, tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Việc đầu tiên để giữ một gia đình hạnh phúc chính là tu thân, chăm sóc bản thân cả về thể chất lẫn tinh thần. Nếu ta mệt mỏi, căng thẳng, mất tự tin, thì dù ở cạnh người mình yêu, năng lượng mình toát ra cũng là sự uể oải. Và sự uể oải đó, theo thời gian, sẽ làm tình yêu phai màu. Tôi nhớ lời thiền sư Thích Nhất Hạnh, bạn phải chăm sóc chính mình để có gì đó mà trao tặng. Tình yêu cũng vậy, nếu bạn cạn kiệt, bạn sẽ không còn gì để cho. Có một chị bạn tên Thu, sau khi sinh con, chị gần như bỏ bê bản thân. Mỗi ngày của chị xoay quanh con cái, bếp núc, công việc nhà. Chồng chị ban đầu rất thương, nhưng dần dần khoảng cách giữa họ lớn hơn. Một hôm, khi tâm sự với một người bạn cũ, chị được khuyên nên dành ít nhất 1 giờ mỗi ngày cho bản thân, đọc sách, tập yoga, làm đẹp, hoặc đơn giản là ngồi yên uống một tách trà. Lúc đầu, chị thấy tội lỗi vì nghĩ mình ích kỷ. Nhưng rồi, chị nhận ra rằng khi mình khỏe khoắn và vui vẻ hơn, chồng chị cũng bắt đầu để ý và muốn gần gũi nhiều hơn. Khoa học cũng đã chứng minh, khi một người cảm thấy hài lòng với bản thân, họ toát ra sự tự tin và hấp dẫn tự nhiên. Điều này không chỉ giúp duy trì sự thu hút thể xác, mà còn tạo ra cảm giác tươi mới cho mối quan hệ, giống như bạn luôn mang đến một năng lượng mới cho người bạn đời. Osho từng nói, người biết yêu mình sẽ không bao giờ thiếu tình yêu để trao cho người khác. Khi bạn yêu bản thân, bạn sẽ biết đặt ranh giới lành mạnh, biết nói không với những điều khiến mình kiệt sức và biết nói có với những trải nghiệm giúp mình trưởng thành. Việc tự chăm sóc bản thân không nhất thiết phải cầu kỳ hay tốn kém. Nó có thể bắt đầu từ những việc nhỏ, ngủ đủ giấc, ăn uống lành mạnh, tập thể dục nhẹ nhàng, làm điều mình thích, giữ cho tâm trí thanh thản. Và khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ đang tốt cho mình, mà còn đang tốt cho mối quan hệ. Trong hôn nhân, khi cả hai cùng biết chăm sóc bản thân, tình yêu sẽ không còn bị thay thế bởi thói quen sinh lý đơn thuần. Bởi khi bạn đầy năng lượng và tự tin, sự gần gũi thể xác không chỉ là hành vi, mà là một sự hòa quyện của hai nguồn năng lượng tích cực. Ngồi viết đến đây, tôi chợt nhớ câu nói của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Tình yêu đích thực là khả năng đem lại niềm vui và làm vơi bớt khổ đau của người mình yêu. Bao nhiêu câu chuyện, bao nhiêu triết lý, bao nhiêu dẫn chứng khoa học mà chúng ta đã đi cùng nhau trong suốt hành trình này, cũng chỉ để quay về một điều giản dị. Tình yêu sau hôn nhân vẫn có thể tươi mới nếu cả hai cùng nuôi dưỡng nó mỗi ngày. Chúng ta đã thấy ái dục không xấu, nó là một phần của đời sống vợ chồng. Nhưng khi nó thay thế cảm xúc, khi thể xác trở thành sợi dây duy nhất níu giữ hai con người, tình yêu sẽ dần biến thành thói quen vô hồn. Để tránh điều đó, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu nhiều hạt mầm nuôi dưỡng, kết nối cảm xúc bằng trò chuyện và lắng nghe thật sự. Nói đúng ngôn ngữ tình yêu để người kia cảm nhận được sự thấu hiểu. Tạo sự mới mẻ để đánh thức những rung động ngủ quên. Sử dụng im lặng đúng cách để nó là khoảng thở chứ không là bức tường. Dành thời gian chất lượng thay vì chỉ ở cạnh nhau cho có. Biết ơn nhau mỗi ngày để nuôi dưỡng sự trân trọng. Tự chăm sóc bản thân để có năng lượng yêu và được yêu. Nhìn lại, tất cả những điều này không phải là bí quyết cao siêu. Chúng không đòi hỏi bạn phải thay đổi người kia, mà chỉ cần thay đổi chính mình. Cách ta nhìn, cách ta nói, cách ta hiện diện. Cổ nhân có câu, nước chảy đá mòn, tình sâu nghĩa nặng. Hôn nhân không bền nhờ những cơn bão đam mê, mà nhờ những giọt nước nhỏ đều đặn tưới vào gốc rễ. Và khi gốc rễ đã sâu, hoa sẽ nở, dù bão giông hay nắng hạn. Tôi muốn bạn nhớ rằng, tình yêu không tự chết, nó chỉ bị bỏ đói. Nếu ta cho nó thức ăn là sự quan tâm,
sự tôn trọng, sự chia sẻ và niềm vui nhỏ bé, nó sẽ sống khỏe. Và khi tình yêu sống khỏe, ái dục sẽ trở lại, nhưng không còn là thói quen mà là một điệu nhạc hòa quyện cùng trái tim. Khi kết thúc phần cuối này, tôi muốn bạn tự hỏi, hôm nay mình có thể làm gì để người ấy cảm thấy được yêu hơn? Có thể chỉ là một tin nhắn, một lời cảm ơn, một cái ôm, hay đơn giản là dành cho nhau 10 phút không bị gián đoạn. Bởi lẽ, hôn nhân, dù là 5 năm, 15 năm hay 50 năm, vẫn có thể là một câu chuyện đẹp nếu chúng ta viết nó mỗi ngày. Xin cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Góc Nhỏ Cổ Nhân trong hành trình này. Nếu bạn thấy mình đâu đó trong những câu chuyện, những lời chia sẻ, hãy giữ lại cho mình một điều gì đó để thực hành ngay hôm nay. Và nếu những lời này khiến trái tim bạn ấm lên, hãy chia sẻ chúng, vì biết đâu, ở đâu đó, có một trái tim khác cũng đang cần được sưởi ấm. Bạn